cái cực. Duỗi còn chân bên trái thôi. Học đánh cờ, nhàn rỗi đem cờ học đánh chơi. Thiên binh vạn mã đuổi nhau hoài, tấn công thoái thủ nhanh như chớp. Chân lẹ tài cao ắt thắng người. Ngắm trăng, trong tù không rượu cũng không hoa. Cảnh đẹp đêm nay khó hững hờ. Người ngắm trăng soi ngoài cửa sổ, trăng nhòm khe cửa ngắm nhà thơ. Chia nước, mỗi người nửa chậu nước nhà pha. Rửa mặt pha trà tự ý ta. Muốn để pha trà đừng rửa mặt, muốn đem rửa mặt chớ pha trà. Trung thu, gương trăng vành vạnh giữa mùa thu. Sáng khắp nhân gian bạc một màu. Sum họp nhà ai ăn Tết đó, chẳng quên trong ngục kẻ ăn sầu. Trung thu bài 2. Trung thu ta cũng Tết trong tù. Trăng gió đêm thu gợn vẻ sầu, chẳng được tự do mà thưởng nguyệt. Lòng theo vời vợi mảnh trăng thu. Cờ bạc, đánh bạc ở ngoài quan bắt tội. Trong tù đánh bạc được công khai. Bị tù con bạc ăn năn mãi, sao trước không vô quách chốn này. Tù cờ bạc, quan chẳng cho tù bạc ăn cơm, để chúng mau chừa tội cũ hơn. Tù cứng ngày ngày no rượu thịt, tù nghèo nước mắt bọt mồm tuôn. Tết song thập bị giải đi thiên bảo, nhà nhà hoa kết với đèn răng. Quốc khánh vui reo cả nước mừng, lại đúng hôm nay ta bị giải. Oái âm gió cản cánh chim bằng. Đi đường, đi đường mới biết gian lao. Núi cao rồi lại núi cao chập trùng, núi cao lên đến tận cùng. Thu vào tầm mắt muôn trùng nước non. Chiều tối, chim mỏi về rừng tìm chốn ngủ. Chòm mây trôi nhẹ giữa từng không. Cô em xóm núi xây ngô tối, xây hết lò than đã rực hồng. Đêm ngủ ở Long Tuyền, đôi ngựa ngày đi chẳng nghỉ chân. Đêm gà năm vị lại thường ăn. Thừa cơ rét rệt xông vào đánh, mừng sáng nghe oanh hót sớm gần. Điền Đông, cháo tù lưng bát thấm vào đâu. Bụng đói luôn luôn cứ réo gào. Cơm trắng ba đồng ăn chẳng đủ. Củi thì như quế, gạo như châu. Đồng chính, bình mã thế nào đồng chính vậy. Bữa lưng bát cháo bụng cồn cào. Nước và ánh sáng thì dư dật. Ngày lại hai lần mở cửa lao. Chăn bằng giấy của người bạn tù, sách xưa sách mới bồi thêm ấm. Chăn giấy còn hơn chẳng có chăn. Trướng gấm giường ngà ai có biết. Trong